Đây là đoạn đường đi ra bến tàu cũ nè, vắng hoe luôn á, nguyên cái đoạn đường này thấy không có ai, vắng hoe vắng teo. Đây là chỗ để xe rác. Nhìn cái đoạn đường này á, cái khúc mới vào nó hơi dơ, nhiều rác vậy thôi chứ mấy cái khúc giữa này á, cây cối nhiều đất đá, thấy thơm mộng gì đâu. Đó, nghe tiếng chim hót, ve kêu chim hót. Có 11 chiếc xe bự ở dưới luôn kìa. Xe thư báo ở bên tàu cũ ở ngoài đây, ở bên tàu cũ này, này nước cao quá trời luôn, này nước cao rồi, gọi xong phim luôn, không có bắt được mấy con cá, nước cao quá trời. Lỡ ra đây là dừng đi chơi chút xíu đi.